Đấy. Cầm lên. Rồi. Thank you. See you soon. Tùng nhá, mày xăm chân nè. Nào, tay nào, bạch ạ. Thank you đâu. Đây. Đấy, nó phải chất như thế này, chất như nước cất. Nào, đổ ra. Rơi chưa? Rồi, ok, cho một túi đi, cho hết một túi đi. Không cần phải đếm nữa, cho hết một túi đi. Thank you. Ôm nhau cái đi. He's my younger brother. Huh? It's you, boss. What do you mean? Big boss. Big manager.